Hello các cháu. Đây là hình ảnh của ông bà khi mà các cháu chưa có ra đời. Cái thời mà mặt mũi của ông bà nhìn chưa có giống như là bản đồ đường hẻm ở Sài Gòn. Và hôm nay là đầu tháng 9 năm 2025. Ông bà quay video này khi mà các cháu chưa có ra đời. Ba mẹ các cháu chưa có lấy nhau. Và có người còn chưa có bồ. Có thể là mấy đứa đang thắc mắc là tại sao mà ông bà lại nói chuyện với mấy đứa bằng tiếng Việt, trong khi là không có đứa nào sanh ra ở Việt Nam hết. Ông bà hy vọng ba mẹ các cháu dạy các cháu tiếng Việt để các cháu biết thêm một ngôn ngữ. Và nếu như các cháu không hiểu kịp thì các cháu có thể coi phụ đề bên hàng dưới của video. Mà biết đâu đến lúc mà mấy đứa coi cái video này có thể là khoa học nó tiến bộ, người ta có thể chế ra được một cái thứ mà đeo lên lỗ tai, nó tự động dịch cái tiếng mà người nào nói chuyện qua cái ngôn ngữ nào mà mình có thể hiểu được. Biết đâu đừng, phải không? Ông bà ở Mỹ và làm việc mấy chục năm rồi. Năm nay ông 55 tuổi và bà gần 51 tuổi. Thì thực sự cái tuổi này là cũng còn sớm, chưa có đến lúc để về hưu đâu. Nhưng mà biết không, năm ngoái có xảy ra một chuyện mà làm cho ông bà thấy là cái cuộc sống này nó thật ra là rất là mong manh, có thể là đi bất cứ lúc nào. Nên là ông bà quyết định, mà thật ra là có mình ông quyết định thôi, tụi bay là chỉ có chiều theo thôi. Quyết định là đến lúc là mình ngưng lại, không làm nữa, để cho cuộc sống của mình chậm lại, rãi lại, và mình nên đi thưởng thức các món ăn đường phố ở các thành phố khác nhau. Vậy là năm nay mình sẽ đi những đâu? Mình đi rất là nhiều chỗ. Trước tiên là mình sẽ rời Portland, Oregon để bay về LA, và ở đó mình phải nghỉ ở phi trường một đêm, bởi vì sáng hôm sau mới có chuyến bay đi tiếp. Từ LA ông bà sẽ bay đến Tokyo. Ở Tokyo thì ở có 5 ngày thôi, rồi ông bà sẽ bay về Manila. Từ Manila ông bà sẽ bay đến Cebu. Thì đây là trạm cuối cùng của Philippines, và ông bà sẽ bay qua Bangkok. Từ Bangkok ông bà sẽ bay đến Phuket. Từ Phuket ông bà sẽ bay qua đảo Koh Samui, và từ đó sẽ đáp cái phà qua cái đảo bên cạnh Koh Phangan, và sẽ được ở đó một tuần rồi quay ngược lại cái đảo Koh Samui để mình có thể bay qua cái thành phố Pattaya. Rồi Thái Lan ông bà sẽ bay đến Mã Lai. Ở Mã Lai khoảng 1 tháng, rồi ông bà sẽ bay về Sài Gòn vào đúng dịp của Giáng sinh và Tết dương lịch. Sau đó ông bà sẽ bay ra Nha Trang. Ở Nha Trang hóng gió sau 1 tháng, rồi ông bà sẽ quay ngược về Sài Gòn để ăn Tết âm lịch. Từ đó ông bà sẽ bay ra Đà Nẵng. Ở Đà Nẵng cũng khoảng 1 tháng, rồi ông bà sẽ bay về Úc. Và đây là bắt đầu của một chuyến hành trình cruise đầy thú vị cho bà, 25 ngày trên biển. Thì chắc phải mua thêm mì gói rồi. Cái chuyến cruise này thì sẽ đi qua những hòn đảo như là Tahiti, Moorea, 2 cái đảo của Hawaii như là Honolulu và Kailua. Rồi từ đó mình sẽ đi về Victoria, BC, và đến cái trạm cuối cùng của chuyến cruise này là Seattle, và từ đó mình sẽ đón cái chuyến xe lửa Amtrak để đi ngược về Portland, Oregon. Ông bà đang ráng bán cái căn nhà này nè, cái căn nhà mà ông bà đã ở 9 năm rồi đó, nhưng mà xui một xẻo một cái là hiện nay thị trường là rất là khó bán, nên là có lẽ là phải di chuyển qua để kiếm người cho mướn. Thì hy vọng cái tiền cho mướn sẽ đủ để trả cho cái tiền nhà của mình với lại cái tiền thuê đất. Nếu không đủ nữa thì ăn cơm với nước tương. Cơm nước tương nghe cũng hấp dẫn hết chứ em. Vậy mình thâu lẹ lẹ còn đi ăn nha. Bây giờ nói chuyện qua tiền bạc nha. Sống ở Mỹ thì sẽ tốn khoảng 5.500 đồng mỗi tháng. Thì chi tiết như thế này: tiền điện, tiền nước, tiền khí đốt, tiền rác là 350 đồng. Tiền TV, tiền internet, tiền điện thoại là 200 đồng. Tiền bảo hiểm xe là 250, bảo hiểm nhà 100. Tiền bảo hiểm sức khỏe cho cả ông và bà cộng lại là 1.150 đồng. Tiền đồ ăn là 500 đồng. Và cái đó là ông bà rất ít là đi ăn ở ngoài đó, thường là nấu ở nhà không. Tiền thuê đất là 400 đồng. Tiền xăng cho 2 cái xe là 250. Tiền nhà, cái phần này là nặng nhất là 2.000.
Tiền đóng góp cho nhà thờ và từ thiện á là 150, và các tiền vật dụng mà cho vật dụng linh tinh ở trong nhà là 150. Tổng cộng á, là 5.500. Mà ông bà đâu có sống sang chảnh gì cho lắm. Bây giờ á, mình sẽ xem thử châu Á nha. Giờ coi châu Á là sẽ tốn tiền như thế nào. Đây, tiền châu Á. Thì ở châu Á đó thì hai cái khoản trên này bây giờ có thể gộp lại là 250 đồng. Tiền bảo hiểm du lịch đó thì chỉ có tốn 300 đồng cho ông và bà thôi. Tiền đồ ăn á thì ông bà vẫn giữ ở mức 500 đồng. Ở châu Á đồ ăn có rẻ hơn, nhưng ông bà sẽ không có dịp nấu ăn thường xuyên, nên cứ giữ mức này như ở Mỹ. Cái tiền di chuyển đó thì là mỗi tháng là 700 đồng, cái đó là bao gồm cả tiền máy bay. Thì mình ước lượng những cái chi phí này như vậy, đến cuối chuyến đi mình sẽ coi là có chính xác, có giống như những con số này hay không. Cái tiền cho mướn nhà đó, tiền đi mướn nhà của người ta đó, mướn phòng đó là khoảng 500 đồng. Tiền lung tung là 90 đồng. Cái tiền đóng góp cho nhà thờ và từ thiện là 260 đồng. Tại vì ông bà muốn là khi nào mà có khả năng là mình nên đóng góp khoảng chừng 10% cái số chi phí hàng tháng. Thì tại vì số chi phí hàng tháng là 2.600 nên là cái tiền đóng góp này mình sẽ có 260 đồng. Vậy sống ở châu Á chỉ bằng 1/4 chi phí nếu ở đó 9 tháng và về trở lại Mỹ sống 3 tháng, chi phí trung bình mỗi tháng chỉ còn là 3.325 đô la. Và nếu mà ông bà có đủ điều kiện nhận cái bảo hiểm y tế của chính phủ khi về Mỹ đó, thì cái phần này không còn là 1.150 đồng nữa, mà phần này sẽ xuống 0 đồng. Thì nếu như vậy thì cái tiền trung bình chi phí ở Mỹ chỉ còn 4.350 đồng, nên là cái số tiền này sẽ không còn là 3.325 đồng nữa, mà nó sẽ tính bằng một cái con số khác. Cái con số này là chỉ khoảng hơn 3.000 đồng một chút xíu, thì dễ thở hơn. Một lợi ích nữa, không phải chịu cảnh lạnh lẽo mùa đông ở Oregon. Hồi 20 tuổi thì đẹp lắm, giờ thì lạnh quá. Đây là cảnh ông của mấy đứa đang cạo băng trên kính xe. Nên là bây giờ ông bà sẽ đi kiếm nắng ấm, mỗi tháng sẽ cố gắng ở một thành phố. Châu Á ơi, chào chúng tôi chút nha. Tạm ngưng ở đây nha các cháu yêu quý của bà. Thì ông bà hy vọng sẽ được gặp các cháu vào một ngày đó trong tương lai. Thì trong lúc chờ đợi đó thì ông bà sẽ cứ tiếp tục làm những cái video này để cho mấy đứa coi khi mà mấy đứa ra đời ha. Thôi đến đây ngưng lại nha, tạm biệt nha. Chưa có gặp mà đã có cảm tình rồi đó.